Trong kỷ nguyên mà tên lửa chống tăng và UAV có thể xuất hiện từ mọi hướng, xe tăng, biểu tượng sức mạnh trên chiến trường, lại trở nên dễ tổn thương hơn bao giờ hết. Và đó là lúc Nga tạo ra BMPT Terminator, một cỗ máy được sinh ra không phải để tấn công, mà để bảo vệ và phản đòn. Không phải xe tăng, cũng chẳng phải xe bọc thép thông thường, Terminator là chiến binh lai, kết hợp hỏa lực, cảm biến và công nghệ tự động hóa trong cùng một thân thép. Trang bị 2 pháo tự động 30mm, 4 ống phóng tên lửa dẫn đường, súng máy đồng trục và hệ thống cảm biến quét 360 độ. Nó có thể phát hiện, khóa mục tiêu và khai hỏa chỉ trong vài giây. Trong môi trường đô thị dày đặc, địa hình hiểm trở hay khi bị UAV tấn công từ trên cao, Terminator vẫn giữ vững vị trí, xoay tháp pháo, đáp trả chính xác và tiếp tục tiến lên. Hệ thống điều khiển hỏa lực kỹ thuật số cho phép nó theo dõi nhiều mục tiêu cùng lúc, khiến Terminator trở thành mắt thần của đội hình thiết giáp hiện đại. Đây không chỉ là một phương tiện chiến đấu, mà là lá chắn sinh tồn được tạo ra cho thế kỷ 21, nơi sự sống còn được quyết định bằng tốc độ phản ứng và công nghệ. Hãy cùng hồ sơ quân giới khám phá cách BMPT Terminator đang thay đổi hoàn toàn khái niệm bất khả chiến bại trên chiến trường hôm nay. Trong thế kỷ 21, chiến tranh đã thay đổi. Những chiến trường không còn là nơi các đội quân xếp hàng đối đầu nhau, mà là những đô thị ngập trong khói lửa, nơi mỗi góc phố đều ẩn chứa mối nguy chết người từ những quả tên lửa chống tăng hoặc máy bay không người lái lơ lửng trên cao. Trong bối cảnh đó, Nga, quốc gia với truyền thống thiết giáp hùng mạnh, nhận ra rằng xe tăng, dù kiên cố đến đâu, cũng không thể tồn tại một mình giữa mê cung chiến tranh hiện đại. Họ cần một lá chắn, một cánh tay phải có thể bảo vệ, phản công và mở đường. Và đó là lúc cái tên BMPT Terminator ra đời. Ý tưởng về dòng xe chiến đấu hỗ trợ tăng này bắt nguồn từ những bài học đẫm máu trong các cuộc chiến ở Chechnya, nơi xe tăng bị phục kích bởi lực lượng du kích được trang bị vũ khí chống tăng cơ động. Những chiếc T-72 và T-80, dù mạnh mẽ, vẫn dễ trở thành mồi ngon khi di chuyển trong môi trường đô thị chật hẹp. Quân đội Nga nhận ra rằng cần một phương tiện có thể quan sát nhanh, phản ứng nhanh và tiêu diệt các mối đe dọa ẩn nấp trong nhà cao tầng, hẻm sâu hay đồi núi phức tạp, điều mà xe tăng truyền thống không thể làm được. BMPT Terminator chính là câu trả lời cho yêu cầu đó, một phương tiện lai giữa xe tăng và xe bọc thép, được thiết kế đặc biệt để hỗ trợ, bảo vệ và mở đường cho lực lượng thiết giáp tiến công. Cái tên Terminator không chỉ là biệt danh mang tính biểu tượng, nó thể hiện triết lý chiến đấu của Nga, một cỗ máy gần như không thể bị tiêu diệt, được tạo ra để hủy diệt những gì đe dọa đến xe tăng. BMPT, viết tắt của Boyovaya Machina Podolsky Tankov, nghĩa là xe chiến đấu hỗ trợ tăng, đã trở thành dòng phương tiện đầu tiên trên thế giới được thiết kế chuyên biệt cho vai trò này. Nó không phải là xe tăng, cũng không phải xe bọc thép chở quân, mà là một lớp vũ khí hoàn toàn mới trong học thuyết chiến tranh cơ giới. Điểm độc đáo đầu tiên của Terminator nằm ở thiết kế tháp pháo không người lái. Trong khi hầu hết các xe chiến đấu đều bố trí kíp lái ngay dưới hoặc trong tháp pháo, Terminator loại bỏ hoàn toàn yếu tố đó. Tháp pháo của nó là một mô đun chiến đấu tự động, điều khiển từ bên trong thân xe, giúp tăng khả năng sống sót khi bị tấn công trực diện. Kíp lái 3 người, trưởng xe, xạ thủ và lái chính, được bố trí sâu trong thân, được bao bọc bởi lớp giáp nhiều tầng và hệ thống bảo vệ chủ động. Điều này khiến BMPT có khả năng chịu đòn đáng kinh ngạc, ngay cả khi chúng hỏa lực trực tiếp từ vũ khí chống tăng. Nhưng không chỉ là một chiếc xe sống sót tốt, Terminator còn được thiết kế để chủ động săn diệt mọi mối đe dọa đối với xe tăng. Hệ thống điều khiển hỏa lực số hóa hoàn toàn của nó là một bước nhảy vọt trong công nghệ quân sự Nga. Xạ thủ có thể quan sát qua kính ngắm đa kênh với hình ảnh nhiệt, laser và hệ thống theo dõi mục tiêu tự động. Người chỉ huy lại có một kính ngắm toàn cảnh ngày đêm, có khả năng quan sát độc lập với xạ thủ, giúp cả hai phối hợp tấn công nhiều mục tiêu cùng lúc. Camera độ phân giải cao cho phép nhận dạng và khóa mục tiêu ở khoảng cách xa, bất kể thời tiết hay ban đêm. Điều này biến Terminator thành cặp mắt tinh tường cho đội hình thiết giáp, phát hiện và tiêu diệt kẻ thù trước khi chúng kịp ra tay. Khung gầm của Terminator được xây dựng dựa trên nền tảng của xe tăng T-90, giúp nó thừa hưởng khả năng cơ động và độ bền bỉ đã được chứng minh qua nhiều chiến trường. Tuy nhiên, hệ thống treo, giáp và vũ khí của Terminator được tái thiết kế hoàn toàn để phù hợp với nhiệm vụ đặc biệt của nó. Từ động cơ đến giáp phản ứng nổ, mọi chi tiết đều hướng đến mục tiêu duy nhất, giữ cho Terminator có thể sống sót, di chuyển và chiến đấu trong môi trường khắc nghiệt nhất. Khi xuất hiện lần đầu trong các buổi trình diễn quân sự, Terminator khiến giới quan sát phương Tây phải chú ý. Một phương tiện có thể vừa diệt UAV, vừa tiêu diệt bộ binh, lại vừa yểm trợ xe tăng trong cùng một hệ thống chiến đấu, điều này gần như chưa từng có. Và khi được triển khai thực tế tại Syria, nó nhanh chóng chứng minh giá trị. Các báo cáo cho biết Terminator có thể phát hiện mục tiêu ẩn nấp sau công sự hoặc tòa nhà và tiêu diệt chúng chỉ trong vài giây, nhờ vào tốc độ phản ứng và hỏa lực dày đặc. Chính từ những bài thử lửa này, hình ảnh Terminator lan tỏa trên khắp các mặt trận thông tin, trở thành biểu tượng mới của ngành công nghiệp quốc phòng Nga. Tuy nhiên, Terminator không chỉ đơn thuần là một sản phẩm kỹ thuật, nó phản ánh sự thay đổi trong tư duy chiến tranh của Nga. Thay vì tập trung toàn bộ sức mạnh vào xe tăng chủ lực, quân đội Nga giờ đây chú trọng vào mô hình phối hợp nhiều lớp, nơi Terminator đóng vai trò người bảo hộ. Khi xe tăng di chuyển, Terminator theo sát phía sau, dùng pháo và tên lửa quét sạch mọi mối nguy rình rập từ tầng cao, ngõ hẹp hoặc UAV trên trời. Khi xe tăng dừng lại, Terminator trở thành tấm lá chắn, sẵn sàng đánh chặn mọi đòn tấn công bất ngờ. Đó là lý do người ta gọi nó là chiến binh không biết sợ hãi. Trên chiến trường hiện đại, nơi mà một quả tên lửa cầm tay giá rẻ có thể tiêu diệt xe tăng trị giá hàng triệu đô la,
Terminator xuất hiện như một câu trả lời mạnh mẽ của Nga trước xu hướng chiến tranh phi đối xứng. Nó là minh chứng cho niềm tin rằng sức mạnh không chỉ đến từ lớp thép dày hay hỏa lực mạnh, mà còn từ sự kết hợp giữa công nghệ, chiến thuật và tầm nhìn chiến lược. BMPT Terminator không chỉ là phương tiện hỗ trợ tăng, mà là biểu tượng của một triết lý chiến đấu mới, nơi sự sinh tồn và khả năng thích ứng quyết định thắng bại của cả một đội quân. Hỏa lực của BMPT Terminator không chỉ mạnh, mà còn được thiết kế để gây choáng ngợp. Khi nó khai hỏa, toàn bộ không gian trước mặt biến thành một biển lửa rực đỏ, nơi mọi vật thể đều bị nghiền nát bởi cơn mưa đạn kim loại. Trên tháp pháo nhỏ gọn nhưng đầy uy lực, 2 khẩu pháo tự động 30mm được bố trí song song, có khả năng phun ra hàng trăm viên đạn chỉ trong vài giây. Mỗi loạt bắn của chúng như những đòn sấm sét liên tục dội xuống, đủ sức xuyên thủng xe bọc thép hạng nhẹ, phá hủy tường bê tông hoặc xé nát các vị trí phục kích ẩn nấp. Cùng lúc đó, một khẩu súng máy đồng trục 7,62mm hoạt động như lớp phòng ngự tầm gần, xử lý những mục tiêu bộ binh còn sót lại quanh khu vực giao tranh. Điểm nhấn khủng khiếp nhất của Terminator lại nằm ở 4 ống phóng tên lửa Ataka gắn hai bên tháp pháo. Đây là loại tên lửa chống tăng có điều khiển, sử dụng hệ thống dẫn đường laser bán chủ động, có thể tiêu diệt xe tăng, công sự kiên cố hoặc thậm chí là máy bay không người lái ở tầm xa vài km. Khi phóng, đầu đạn Ataka lao đi với vận tốc gần siêu âm, tạo thành luồng sáng xanh trắng xé toạc bầu trời, mang theo sức công phá đủ để thổi tung cả khối bê tông dày. Nhờ đó, Terminator không cần tiến quá gần vẫn có thể triệt hạ mục tiêu từ khoảng cách an toàn, giảm nguy cơ bị phản công. Tuy nhiên, Terminator không chỉ là một máy bắn đạn đơn thuần, nó là một tổ hợp hỏa lực phối hợp, nơi mọi hệ thống đều liên kết thông minh. 2 khẩu pháo 30mm hoạt động độc lập với tên lửa Ataka, cho phép kíp lái tấn công 2 mục tiêu ở 2 hướng khác nhau cùng lúc. Hệ thống phóng lựu tự động AG-17D 30mm được bố trí hai bên thân xe, giúp tiêu diệt những đối tượng ẩn nấp trong công trình, rừng rậm hay sau vật cản. Khi phối hợp với cảm biến quang học, radar và hình ảnh nhiệt, Terminator có thể phản ứng gần như tức thời trước các mối đe dọa. Chỉ trong tích tắc, nó đã phát hiện, khóa và khai hỏa trước khi đối phương kịp nhận ra. Bên trong khoang điều khiển, công nghệ hiện đại của Nga được tích hợp ở mức tối đa, bảng điều khiển điện tử, màn hình hiển thị số hóa, cảm biến hồng ngoại, hệ thống xác định mục tiêu tự động và liên kết dữ liệu chiến trường tạo thành một mạng lưới tác chiến thông minh. Người chỉ huy có thể quan sát toàn cảnh 360 độ qua kính ngắm ngày, đêm, theo dõi chuyển động của địch qua camera truyền hình độ phân giải cao, trong khi xạ thủ điều chỉnh góc bắn và tốc độ pháo qua hệ thống điều khiển tự động. Tất cả được vận hành đồng bộ bằng phần mềm AI hỗ trợ, giúp giảm sai lệch và tăng tốc phản ứng. Điều đó biến Terminator thành cỗ máy biết nhìn, nghe và phản xạ nhanh hơn con người bình thường. Các bài thử nghiệm cho thấy hệ thống điều khiển hỏa lực của Terminator có thể phát hiện mục tiêu ở khoảng cách hơn 5 km, xác định loại đối tượng chỉ trong vài giây và đưa ra gợi ý tấn công tức thì. Trong điều kiện ban đêm, ảnh nhiệt cho phép nó nhìn xuyên qua khói bụi hoặc sương mù, đảm bảo không một chuyển động nào lọt khỏi tầm quan sát. Cảm biến laser còn giúp định vị chính xác khoảng cách và góc bắn, tối ưu quỹ đạo đạn, nâng cao hiệu suất chiến đấu. Khi kết hợp cùng công nghệ ổn định tháp pháo điện tử, các khẩu pháo có thể bắn chính xác ngay cả khi xe đang di chuyển tốc độ cao trên địa hình gồ ghề. Vũ khí mạnh, cảm biến thông minh, nhưng điều làm Terminator khác biệt chính là khả năng hoạt động liên tục trong điều kiện khắc nghiệt. Động cơ diesel V92S2, công suất hơn 1000 mã lực, cho phép nó đạt vận tốc trên 60 km/h, vượt qua địa hình lầy lội hoặc dốc đứng mà vẫn giữ ổn định. Hệ thống treo thủy lực giúp xe hấp thụ chấn động, duy trì độ chính xác khi khai hỏa. Các kỹ sư Nga đã tính toán từng chi tiết để Terminator có thể chiến đấu liên tục hàng giờ liền mà không quá tải, đảm bảo kíp lái vẫn kiểm soát tối đa dù trong hoàn cảnh căng thẳng nhất. Trên chiến trường, khi BMPT Terminator xuất hiện, hiệu ứng tâm lý nó tạo ra cũng không kém gì sức mạnh thật sự. Đối phương thường hoảng loạn khi thấy ngọn lửa từ nòng pháo đôi lóe sáng liên tục, xen kẽ là luồng khói trắng của tên lửa Ataka phóng ra như những con rắn thép lao đi. Một số đoạn phim thực chiến cho thấy, chỉ cần Terminator khai hỏa vài phút, toàn bộ khu vực phòng thủ của đối phương bị san phẳng, công sự sụp đổ và những người sống sót chỉ biết bỏ chạy. Trên mạng xã hội quân sự, nhiều binh sĩ thậm chí gọi nó là thần chết trên xích sắt. Điều khiến BMPT Terminator trở nên đáng sợ hơn chính là khả năng phối hợp giữa con người và máy móc. Trong khi kíp lái điều khiển trực tiếp các hệ thống chính, nhiều quy trình quan sát, định hướng và khóa mục tiêu đã được AI tự động đảm nhận. Điều này giúp giảm áp lực cho binh sĩ và tăng độ chính xác trong các tình huống hỗn chiến. Các chuyên gia quân sự đánh giá, đây là bước đi táo bạo của Nga khi chuyển từ mô hình xe tăng cổ điển sang phương tiện lai thông minh, nửa người, nửa máy. Với sự kết hợp giữa hỏa lực dày đặc, công nghệ số hóa và khả năng tác chiến độc lập, Terminator không chỉ hỗ trợ xe tăng mà còn có thể hoạt động như một đơn vị tấn công riêng lẻ. Trên chiến trường đô thị, nó đóng vai trò người quét đường, mở lối cho xe tăng và bộ binh. Trên địa hình núi hoặc rừng rậm, nó trở thành lá chắn di động, sẵn sàng tiêu diệt mọi mối nguy xuất hiện bất ngờ. Chính vì thế, giới quan sát gọi nó là biển lửa cơ giới, nơi mọi mối đe dọa đều bị xóa sổ trước khi kịp phản công. BMPT Terminator không chỉ là sản phẩm của công nghệ, mà còn là biểu tượng cho sự thích nghi của chiến tranh hiện đại. Trong một thế giới nơi kẻ thù có thể xuất hiện từ bất kỳ hướng nào, Terminator đại diện cho khái niệm chiến đấu mới, nơi tốc độ, trí tuệ và hỏa lực hòa quyện thành một thể thống nhất. Và khi khói súng tan đi, chỉ còn lại dấu vết xích sắt in hằn trên đất, như lời nhắc rằng trên chiến trường, kẻ mạnh không phải là kẻ bắn trước, mà là kẻ sống sót đến cuối cùng.
Nếu như hỏa lực biến BMPT Terminator thành cơn bão kim loại thì lớp giáp của nó lại khiến cỗ máy này trở thành pháo đài bất khả xâm phạm. Trong chiến tranh hiện đại, sức mạnh không chỉ đến từ khả năng tấn công mà còn nằm ở việc ai có thể đứng vững lâu hơn giữa lưới đạn dày đặc. Nga hiểu rõ điều đó và Terminator được sinh ra để sống sót nơi những phương tiện khác đã bị nghiền nát. Thân xe của Terminator được bọc giáp nhiều lớp, kết hợp thép cường lực và vật liệu composite, tạo thành kết cấu bảo vệ đa tầng. Mỗi khi một quả đạn chống tăng lao đến, lớp giáp phản ứng nổ ERA ngay lập tức kích hoạt, nổ ngược lại để làm lệch hướng hoặc vô hiệu hóa luồng xuyên phá. Trong những trận đánh thực tế, Terminator từng trúng 2 quả tên lửa chống tăng có điều khiển mà vẫn tiếp tục di chuyển, khai hỏa như thể không hề hấn gì. Những thước phim ghi lại khoảnh khắc đó khiến giới quân sự phải kinh ngạc. Cỗ xe vẫn tiến về phía trước, khói bốc lên từ thân giáp cháy xém, nhưng tháp pháo vẫn xoay và pháo vẫn nhả đạn. Không dừng lại ở đó, nhiều kíp lái còn tự gia cố thêm bằng những phương pháp thô sơ nhưng hiệu quả, như lót bao cát quanh thân hoặc gia cố thép bổ sung bên ngoài. Cách làm tưởng như thô kệch ấy lại giúp tăng khả năng hấp thụ lực nổ và giảm thiểu thiệt hại khi bị tấn công. Đặc biệt, cấu trúc tháp pháo không người lái đóng vai trò như tấm khiên sinh tồn, toàn bộ đạn dược và cơ cấu bắn được đặt bên ngoài buồng lái, giúp bảo toàn mạng sống cho tổ lái trong trường hợp xe bị trúng đạn trực tiếp. Giáp tốt thôi chưa đủ, Terminator còn được nâng cấp liên tục để thích ứng với kẻ thù mới. Trong thời đại mà UAV trinh sát và tấn công xuất hiện ngày càng nhiều, nhà sản xuất Uran Vagon Zavod (UVZ) đã tích hợp hệ thống tác chiến điện tử EVK cùng dao chắn chống UAV lên Terminator. Hệ thống này có khả năng làm nhiễu tín hiệu điều khiển của máy bay không người lái, vô hiệu hóa chúng trước khi kịp thả bom hoặc truyền tọa độ về sở chỉ huy đối phương. Dao chắn chống UAV bằng khung thép mảnh bao quanh phần tháp pháo giúp ngăn vật thể bay nhỏ rơi trực tiếp vào điểm yếu của xe. Đây là một bước tiến quan trọng, cho thấy Terminator không chỉ mạnh ở hiện tại mà còn được chuẩn bị cho chiến trường của tương lai. Các kỹ sư Nga tin rằng chiến tranh hiện đại là sự kết hợp giữa con người, máy móc và dữ liệu. Bởi vậy, Terminator không chỉ được bảo vệ bằng giáp mà còn bằng trí tuệ nhân tạo và các thuật toán phòng thủ tự động. Khi cảm biến phát hiện tín hiệu radar bất thường, hệ thống sẽ tự động kích hoạt cảnh báo, quay tháp pháo về hướng đe dọa, sẵn sàng khai hỏa. Một khi được kết nối vào mạng tác chiến số, Terminator có thể chia sẻ dữ liệu mục tiêu với các xe tăng, pháo binh hoặc UAV đồng minh, tạo thành mạng lưới tác chiến hợp nhất. Điều này biến nó thành một mắt xích quan trọng trong cấu trúc chiến đấu lấy thông tin làm trung tâm, mô hình mà các cường quốc quân sự đang theo đuổi. Bên cạnh vai trò phòng thủ, BMPT Terminator còn được xem là sản phẩm có tiềm năng xuất khẩu hàng đầu của Nga. Được phát triển trên khung gầm của xe tăng T-90, nó dễ dàng thích ứng với hệ thống hậu cần, sửa chữa và vận hành của các quốc gia vốn đã sở hữu T-90. Các chuyên gia quân sự đánh giá đây là điểm mấu chốt giúp Terminator có cơ hội thâm nhập thị trường châu Á, Trung Đông và châu Phi, những khu vực có địa hình phức tạp, chiến sự thường xuyên và nhu cầu cao về phương tiện đa năng. Ở những nơi đó, một chiếc xe vừa cơ động, vừa sống sót tốt, vừa có khả năng tấn công mạnh sẽ là lựa chọn lý tưởng. Trong các cuộc triển lãm quốc phòng, Terminator luôn thu hút sự chú ý đặc biệt. Nhiều tướng lĩnh nước ngoài khi chứng kiến màn trình diễn bắn thật của nó đã phải thừa nhận rằng cỗ máy này thay đổi hoàn toàn cách nhìn về chiến tranh cơ giới. Thay vì chỉ có xe tăng và bộ binh, giờ đây đội hình tác chiến có thêm một lớp bảo vệ trung gian, nhanh, mạnh và thông minh hơn. Chính điều đó khiến nhiều chuyên gia gọi Terminator là bước tiến logic tiếp theo của xe tăng hiện đại. Tầm ảnh hưởng của BMPT không chỉ nằm ở mặt trận kỹ thuật mà còn mang ý nghĩa chiến lược sâu xa. Nó cho thấy Nga đang dịch chuyển học thuyết quân sự của mình từ tăng tấn công sang tăng được bảo vệ và yểm trợ. Thay vì dồn toàn bộ hỏa lực vào một phương tiện chủ lực, họ chia nhỏ sức mạnh ra nhiều đơn vị tương tác lẫn nhau. Xe tăng sẽ không còn phải đơn độc lao vào hỏa tuyến mà có Terminator làm lá chắn, vừa trinh sát, vừa tiêu diệt mối nguy từ xa. Trong thế giới nơi tên lửa chống tăng và UAV ngày càng rẻ và phổ biến, đây là sự thay đổi mang tính sinh tồn. Nhiều nhà quan sát cho rằng sự xuất hiện của BMPT Terminator giống như một cột mốc, đánh dấu sự tái định nghĩa về chiến tranh mặt đất. Nó không chỉ đại diện cho công nghệ quân sự Nga, mà còn cho xu hướng toàn cầu, kết hợp giữa hỏa lực, trí tuệ và khả năng tự bảo vệ thông minh. Trên khía cạnh tâm lý, Terminator cũng là biểu tượng tuyên truyền sức mạnh hiệu quả. Hình ảnh chiếc xe thép trụ vững giữa làn đạn, tiếp tục chiến đấu sau những cú đánh chí mạng, trở thành thông điệp rằng sức mạnh Nga vẫn kiên cường trước mọi thử thách. Khi nhìn vào Terminator, người ta thấy rõ một triết lý, chiến tranh ngày nay không còn chỉ là cuộc đọ sức giữa vũ khí, mà là giữa khả năng thích nghi. BMPT Terminator chính là minh chứng cho sự thích nghi đó, một cỗ máy sinh ra để tồn tại trong hỗn loạn, sẵn sàng đối mặt với mọi kẻ thù từ mặt đất đến bầu trời. Nó là kết tinh của kinh nghiệm chiến đấu, của công nghệ hiện đại và của khát vọng bảo vệ ưu thế thiết giáp của Nga trước kỷ nguyên mới. BMPT Terminator không chỉ là một cỗ máy chiến đấu, nó là tuyên ngôn của thời đại, nơi thép và trí tuệ hòa làm một để tạo nên lá chắn tối thượng cho chiến trường hiện đại. Sự ra đời của nó phản ánh cách Nga nhìn nhận lại toàn bộ triết lý về chiến tranh cơ giới, từ những bài học cay đắng ở Chechnya cho tới kinh nghiệm khốc liệt ở Syria và Ukraine. Trong mỗi vết hàn, mỗi tấm giáp đều chứa đựng dấu ấn của những trận chiến thật sự, nơi sinh tồn là yếu tố quyết định. Terminator không được sinh ra từ phòng thí nghiệm khô khan mà từ nhu cầu sống còn của người lính, từ mong muốn bảo vệ xe tăng và giữ vững thế chủ động giữa biển lửa. Khi nhìn Terminator lao qua chiến trường, ta thấy được hướng đi mới của công nghệ quân sự, kết hợp giữa hỏa lực dữ dội, giáp bảo vệ thông minh và trí tuệ nhân tạo. Nó không chỉ phản ứng nhanh mà còn có khả năng cảm nhận chiến trường,
giúp con người đưa ra quyết định chính xác trong tích tắc. Cỗ máy này không phải để phô trương mà để tồn tại, và chính điều đó làm nên sự đáng sợ của nó. Trên mọi địa hình, từ sa mạc nắng cháy tới thành phố đổ nát, Terminator đều chứng minh rằng sức mạnh thực sự đến từ khả năng thích nghi. Sự hiện diện của BMPT Terminator mở ra chương mới cho chiến tranh mặt đất, nơi xe tăng không còn đơn độc. Nó là biểu tượng cho triết lý tăng cần được bảo vệ, là bước tiến trong học thuyết chiến tranh liên hợp mà nhiều quốc gia đang hướng tới. Với khả năng chống UAV, chống tên lửa và tiêu diệt mục tiêu đa dạng, Terminator không chỉ bảo vệ đồng đội mà còn thay đổi cục diện chiến đấu. Đó là biểu tượng của sự tiến hóa, một minh chứng cho việc chiến tranh đang bước vào kỷ nguyên của công nghệ và tự động hóa. Đối với người yêu thích quân sự, BMPT Terminator là cánh cửa mở ra thế giới của những phát minh táo bạo, nơi kỹ thuật và chiến thuật hòa quyện để tạo ra những kỳ tích. Và nếu bạn muốn tiếp tục khám phá những bí ẩn phía sau những cỗ máy chiến tranh vĩ đại, những câu chuyện chưa từng được kể về công nghệ, chiến lược và lịch sử quân sự, hãy nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới. Mỗi video là một hành trình, mỗi thước phim là một mảnh ghép trong bức tranh khổng lồ về sức mạnh con người và vũ khí. Hãy cùng chúng tôi đi sâu hơn vào hậu trường của những biểu tượng thép, nơi chiến tranh không chỉ là sự hủy diệt mà còn là nghệ thuật của sinh tồn và tiến hóa.